Thường là nấu bằng khô mực nó ngọt nước đúng không chị? Khô mực với tôm khô nó giật ra đó. Dạ. Rồi nhìn cái nồi nước lèo chất lượng ghê cả nha. Mềm, ba mềm Hai. luôn á. À. Mềm luôn. Có cái tảng. À. Trộn trộn lên ha. Nhìn ngon quá cha. Wow, phải có cái đó ha. Trời, cái hành phi ngon quá trời. Sẽ có đầy đủ luôn nha. Vừa có hải sản nè, thịt tái nè, rồi có cả mực. Dạ. Ở nhà ngồi đâu? Hi, xin chào cả nhà, lại là Trinh ở đây. Hôm nay hiện tại thì Trinh cũng đang còn ở Tiền Giang. Hôm nay thì Trinh sẽ ghé cái quán hủ tiếu sa tế rất là nổi tiếng, nằm ở địa chỉ là 63 Trần Quốc Toản của Tiền Giang luôn đi nha cả nhà, ngay thành phố Mỹ Tho luôn. Ở đây thì có một cái cô bán nè, rất là nhìn ê hề top pin luôn. Hôm nay Trinh sẽ ghé vào để trò chuyện với cô cũng như là ăn thử nha. Mời cả nhà theo chương trình nha. Cái quán của cô Tuyết á, thì cái vị trí á, Trinh thấy cũng khá là dễ tìm cả nhà. Nó nằm ở trên đường Trần Quốc Toản, mà nó nằm phía trước mặt tiền luôn, cho nên là kế bên là có những cái sạp trái cây á, nó giống như là ngay cái bùng binh. Nói chung là quê của Trinh thiệt đó cả nhà, nhưng mà Trinh lại không có rành đường đi ở đây lắm đâu, nên là Trinh chỉ hình dung là ngay cho cái bùng binh có cái vòng xoay phía trước mặt đó hen. Xong ôm vòng xoay đó thì chạy thẳng vô luôn, và nó nằm ngay cái vị trí là Trần Quốc Toản nha, 63. Mà cái không gian quán thì nói chung là cũng không có nhiều bàn lắm. Phía trước là có một cái quầy ha, rồi để tất cả những cái topping nguyên liệu này nọ, còn ở trong là cái bếp nấu. Khách thì có thể là đậu xe ở trước quán nè, rồi có những cái bàn nhỏ để khách ngồi ăn lại. Còn không thì bên đường Trinh thấy có một vài cái bàn nhỏ bên đường á, thì khách có thể đậu xe bên đường và ngồi ăn bên đó luôn nha. Mà cô nói là tối là khá là đông. Tầm giờ này, dạ tầm giờ này thì nó lai rai. Bây giờ là cô cũng đang ở đây là cô Liễu nha, là đời sau của cô Tiết. Là con dâu hay là con gái cô? Cái này hả? Cái này là mình bà con thôi. Bà con đó. Chứ là dâu là trước đi nước ngoài là dâu. Dạ. Vậy đó. Đó. Chứ dâu hay dâu. Tôm là tới đâu mình lột tới đó. Đúng rồi. Chứ không có lột chứ nó khô, tôm nó đâu có ngon. Dạ. Đó, lột tôm để làm hủ tiếu hải sản. Từ từ nó ngon, chứ khó để nó ngon, khi nó ra nước này nọ không có ngon. Dạ, khách tới mua đi nhiều không ạ? Khách tới mua đi nhiều. Mua nhiều. Dạ. Khách mua đi là nhiều. Thường là mua với số lượng nhiều thì thường có mấy chục bịch thôi, mấy chục phần. Có luôn. Mới giao 40 phần. Ồ, hôm qua mới giao 40 phần là giao cho công ty hay là sao ạ? Công ty à? Ở đây giống như là cũng nhiều người quay trên mạng thì có những khách phương xa lại. Có khách phương xa lại. Bây giờ ngồi đó nữa. Cần Thơ. Qua ở Lâm Đồng. Ồ, tốt trên Lâm Đồng luôn. Nhưng mà có hỏi khách là sao biết đến không, là do coi trên mạng hay là gì không cô? Rồi người ta tìm đến. Làm là em một cái này gì quá nè, sa tế. Sa tế mà lấy cái nạm mì, nạm mì. Nạc mềm. Nạc mềm là nạm. Rang giả không nào. Nạm với gừng phải không? Trong hay gì vậy? Trong ha. Đây là mình có những cái món hủ tiếu gì chị có thể giới thiệu cho em được không? Sa tế đặc biệt nhất ở Mỹ Tho. Với cái hải sản, cái heo, cái sườn. Đây là hủ tiếu xương đúng không chị? Còn cái này là thì thường khi mình bán là mình cắt nhỏ ra hay là mình để là thường vậy mình bán một phần là được một cục không chị? Không tới hả? Dạ. Ồ, nhìn ngon quá ha. Cái đó giống như là có gân đúng không? Nạm sườn. Wow. Một cục như vậy là mình bán được mấy tô chị? Bánh chừng hả? Là gân trong. Gân trong nữa nha cả nhà. Cảm giác rất là mềm luôn hả chị ha?
Bao mềm luôn á. À, Mềm luôn. dạ. Rồi ngoài ra là cái này là mình cũng là hủ tiếu bình thường ha sao? Rồi hủ tiếu bình thường, hủ tiếu giò heo nè, phèo nè, bao tử cũng có nè. Dạ, Tự luôn. có bao tử heo luôn nha cả nhà. Có hoành thánh nữa kìa, tôm ở trên rất là nhiều nha. Đầy đủ hết luôn á. Dạ, là coi như cái này cũng gọi là hủ tiếu hải sản đúng không Đúng rồi chị? đó. Ôi, chuyên về hủ tiếu nhưng mà là hủ tiếu các loại. Đúng rồi đó. Mình bán ở đây lâu chưa chị hả? Lâu. Lâu là bao Bà lâu? chị mới lâu lắm rồi, mình kia bà bả đi nước ngoài để mình hẹn ra bán. À, là ngày xưa là chị của chị bán. Đúng rồi. Rồi chị đi nước ngoài xong rồi truyền lại cho chị. Rồi ở bên nước ngoài có lấy cái nhượng quyền để chạy qua bển bán luôn không chị? Thì ở chưa đó rồi bán. À, là ở bển chỉ là qua nghỉ dưỡng, làm việc ở bển thôi. Chứ mà cũng sẽ bán, giờ chưa có ra bán, rồi nếu mà bệnh bán là phải có bằng cấp nó bán được, chứ đâu phải như mình ở đây. À, bên đó là nó đòi hỏi bằng cấp. Đúng rồi. Mình không có bằng cấp thôi, chứ mình ở ngoài bệnh nó bằng cấp. Dạ. Ở đây Trinh thấy là có 2 cái thao hành phi nè, hành phi là mình tự phi ở nhà hay là sao chị? Nhìn rất là ngon luôn á. Một ngày vậy là mình bán hết 2 cái thao hành phi này không chị? Khi hết, khi không hết. Thì không hết à? Không hết rồi mình bảo quản lại nó không bị hết giòn. Mình ở nhà mình làm nó giòn. Một lần vậy mình làm bao nhiêu hành phi chị? Khoảng 3 kg hành phi. À, 3 kg hành phi. Vậy là cái này tại vì nó chưa có dầu vô ha. Mình gáo nè, chế áo. Cái này là về bán luôn. Cái này là bán, còn này là mình để ví dụ thêm. À, có nghĩa là trong mỗi một cái tô mà mang ra cho khách là kèm theo một cái chén này nè cả nhà. Đó. Rồi, còn cái này là sao chị ha? Em thấy có tôm khô rồi nè. Tôm khô là mình ai ăn chén tôm khô với thịt bò đó là thêm á. À, cái này thì giá sao chị? 10.000 một chén này nha cả nhà. Đây. Đây là 10.000 một chén nhưng lên nữa xíu nữa đó. à, nhìn chất lượng nha cả nhà, rất là nhiều tôm khô luôn. Tôm cũng to to đó chứ không có nhỏ đâu nha. Tép mỡ với tôm. Dạ. Thơm quá trời luôn. Kìa một thao luôn. Đó. Tất cả mọi nguyên liệu đó là mình tự làm ở nhà hết. Dạ. Nếu mà mình chuẩn bị hết từ đầu như vậy thì sáng là mình mấy giờ mình dậy để mình làm cái công đoạn đó chị? Sáng mình dậy cũng 6 mấy ra là từ bán giờ sáng mình ra mình để nói đồ nhắc chiều mình nấu từ 6 giờ mấy tới 3 giờ chiều. 6 giờ mấy sáng tới 3 giờ chiều. Coi như là mấy giờ là mình bán chính. 9 giờ mình bán khá là gai. À, vừa bán vừa làm. Vừa bán vừa làm để nó ra lâu vậy đó. Dạ. Vậy là cái cô đi nước ngoài là cô Tuyết. Cô đó Cũng là đời dâu rồi. Đời dâu. đó. À, là Tuyết cái á cô là- trước em hay quay là cái cô đi nước ngoài. Đúng rồi đó. Còn Là- má của cô đó là cô Tuyết. Đúng rồi. À, má Vậy chồng. là Là má chồng đó là cô đó là đi được lâu chưa chị? mới đi tháng 9 8-9 tháng. Thôi giờ mình gặp chị tên gì? tên Liễu. Là chị Liễu. Giờ là Mình đã chỉ Liễu mà chỉ Liễu nhiều người ta không biết đâu chị chưa. dạ. Quen chữ Tiết rồi, Tiết là thương hiệu đúng không chị? Dạ. Không cứ để À, ở đây em thấy là có đậu phộng. Thường là hủ tiếu của mình có đậu phộng hả chị? Tới cái đậu phộng với ngò gai. Lạ đó. Trước giờ mình ăn đâu có đậu phộng đâu ha. Có tới có đậu phộng. Có đậu phộng. Phải có đậu phộng hả? này là hủ tiếu sa tế cái này. Không có bọt kho nó không có đậu phộng thôi. Cho tới là đậu phộng. Dạ. Thường thì khách đến đây á, là đa phần là người ta ăn món gì nhiều chị? Cho tới nhiều nhất. Là cái món bên đó. Là cái gân đó đó. Cái gân đó mình làm có lâu hơn chị? Lâu thì phải luộc lâu lắm. Mấy tiếng là được. Sáng 6 giờ tới 3 giờ chiều chứ là tự cái làm mình bị vớt. Ôi, Trứng thì đâu có vớt. dạ. Người ta trứng cái đâu có được, ta bò nó chín nó ngon. Dạ. Bò mấy miền ra cái đồ ngọt nó ngon. Thường hủ tiếu sa tế thì bao nhiêu một tô chị hả? 6 Rồi còn tô đặc biệt ở đây thì giá bao nhiêu? 70. Cũng 70 thôi. Là nhiều sa tế Nếu không mà hả? bỏ hải sản vô thêm á thì là 80. Dạ. Đã đủ thứ rồi, cái phải có mọc, có hải sản, có bò luôn là 80. Dạ. Hải sản mình có mực với tôm ha chị. Tôm với cút là hải sản. Có à, Trứng cút. Cút đây nè. thường thì tầm giờ nào là bên mình đông khách chị hả? Cái tống trong À, tối là khoảng 7-8 giờ. Dạ. cao điểm. Ở mình nếu mà luộc sớm đồ quá sớm để đến cái khuya nó ăn ngon. Dạ. Sáng luộc mớ là mình ăn từ từ ăn nó ngon. Dạ. Em thấy có hoành thánh là bên mình là tự làm. Ở trong luôn hả chị? Nặng ở trong thì cô Là tự làm không chứ đâu có lấy được cơ lại. uống nồi nước lèo luôn hả chị? Cái này cũng như cua nè. Ồ, Bún riêu luôn. nấu nhiều món là chắc cực lắm luôn á. Dạ,
Dạ. Cái này là ba nồi lèo ở đầu chưa hết. Dạ, trong cái nồi nước lèo đó có gì chị ha? Em thấy có mọc hay gì nổi lên đó. Dạ. Viên mọc. Dạ. Còn bên trong có gì nữa không chị? Để chị quậy lên cho tụi em. Một có khô mực à. Đó, đấy, có khô mực nha. Thường là nấu bằng khô mực nó ngọt nước đúng không chị? Khô mực với tôm khô nó giật ra đó. Dạ. Rồi nhìn cái nồi nước lèo chất lượng ghê cả nha. Thường nấu bằng khô mực là nó rất là ngọt đúng không chị? Thơm nữa. Cái mùi đặc trưng của hủ tiếu hải sản là nó phải có cái mùi đó. Còn cái nồi xanh này, này món đặc trưng của quán. Kẹo hơi cái gia vị nó nhiều hơn cái bột kho nữa. Nêm nếm nó cực hơn hả chị Liễu? Dạ. Gia vị Khác nữa. Ăn nó cũng khác luôn đúng Ăn không? nó cũng khác luôn. Em thấy ăn Bột kèm kho với á, nếu mà ăn nó chính xác là bột kho ăn nó nghe một bò, cái tới nghe một bò. dạ. Ăn em thấy hình như có nguyên liệu khác, ví dụ như hình như có chuối chát với khế hay gì đúng không? Dạ. Còn cái này là gân mình cắt sẵn vậy đó hả? Đó, có biết đó cắt ra nhỏ này. Này, cái này là cắt sẵn như thế này để bỏ vô tô hủ tiếu nha cả nhà. Rồi, còn ở trong là hoành thánh tươi được hết. Người ta sẽ hiểu là mình phải làm bằng tay thì nó mới dính được. Thường là mình gói trước số lượng nhiều không chị? Thứ hai làm lại. Chứ không nó bị khô hả? Dạ. hoành thánh với lại Dạ. Ở trong đây là thịt ha chị? Đúng rồi đó. Ăn hộp sẵn là có đầy đủ hết. dạ. Thường ví dụ như ăn hủ tiếu hoành thánh thì thường là được bao nhiêu cục đó? Là nếu mà ăn hủ tiếu hoành thánh không? Đúng. Nhìn cái dĩa hoành thánh của chị gói này cả nhà đều tay ghê luôn ha. Đó, bên trong là nhân thịt. Cảm giác là thịt rất là nhiều nha chứ không có bị mỡ nha, mà có hành phi nữa nè. Đúng không? Hành phi, tỏi phi các kiểu. Tôi nghĩ là nó sẽ thơm lắm. Đó, bây giờ là chị bắt đầu làm cho khách. Cái này là sa tế khô hả chị? Khách ngồi ngoài bàn đợi cả nhà. Là mì trộn là mình dùng cái dĩa hả chị? Trộn lên ha. Nhìn ngon quá cha. Chất lượng chưa? Tôm khô, tóp mỡ, hành phi đầy đủ hết nha cả nhà. Cái nước sốt đây nhìn đặc biệt quá nè. Cái mớ cái nào cũng cho nhiều vậy đúng hả chị? Cô là như vậy. Ăn là một lần là phải nhớ đúng không? Cô là đi theo nhiều. Wow, phải có cái đó ha. Ăn vậy đó. Có kèm rau trong cái tô đó rồi hay gì á? Sắp vô rồi. Đấy. Gân đây nè anh. Gân đã cắt sẵn rồi. Rồi múc ra đây. Đó, trong đây có gân rồi sẵn hết rồi. Anh tưởng tượng nước không hả? Dạ cho con qua cái nha. Rồi, ok. Mỗi một lần là mình chỉ bưng khoảng 1 phần vậy thôi hả cô? Chứ đâu có bưng được 2-3 phần. 2 phần. Tại vì nãy là cái gân không. Mình xả lộn đúng không? Dạ. Trời, cái hành phi ngon quá trời. Cảm thấy bị ghiền cái phần khô ha, ăn cái đó không Trộn luôn rồi đó. Em nghĩ là ăn cái khô nó đủ chất luôn á. Kèo non này á cả nhà là ăn trong cái hủ tiếu Nam Giang này chị luộc trước nè ha. Đó, cái màu nó lên sẽ sẫm sẫm như thế này. Đó, nhưng mà tôi nhìn qua bề ngoài thì tôi nghĩ đây là kèo rất là mềm nha. Còn cái đó là kìa.
Cái đó là chị đang làm cái hủ tiếu sa tế mà dạng nước á cả nhà. Đó, sẽ có rau luôn. Dạ, sẽ có rau luôn. Cái này đang làm nước nè. Nhưng mà cái công thức này là hồi xưa bao đời ông bà mình làm. Dạ. Sao lại nghĩ ra là ăn kèm với chuối chén với lại khế ta? Đúng rồi, nên đặng nó khác với bò kho. À, là do cái đó để cho nó có cái đặc trưng đúng không? Nhưng mà cái này nó biếu là nó có ớt khô có trỏng luôn. Dạ. Còn bò kho rồi con. Dạ. Cho nên là con cũng hơi tò mò là không hiểu là vì sao lại có cái khế với chuối chén. Đó, đây là một tô sa tế nước nha cả nhà. Hủ tiếu sa tế nước. Chị múc một cái muỗng đậu phộng rất là nhiều luôn á. Không tí cái kiểu giống như là múc nhiều nhiều luôn cho quen tay, múc số lượng nhiều lắm cả nhà. Ấy, một giá một muỗng to luôn. Rồi lộn nó con ra tái rồi đó. Rồi bạn quay cái bánh chiên. Không có. Ủa sao tới luôn? Cái nào? Muốn không? Ba ly này nè, đây. Ở đây là nhà mình luôn hay là sao cô? Thuê ạ? Dạ, coi như là bán mà bao năm là cũng ở đây thôi chứ mình đó giờ là đâu có cái địa chỉ mới khác không? Dạ, một địa chỉ duy nhất. Và cái tương này là nước chấm. À, nước chấm để ăn kèm với lại hủ tiếu sa tế. Cái này giống tương hột quá ha. Không, cái tương hột thì xài là đâm xay ra. Là có nhiều nguyên liệu trong đây nữa chứ không phải chỉ riêng tương hột không? Đúng rồi. Dạ. Nhìn rất là đậm đặc nha. Ăn rất là ngon vì người ta không có xào này đâu, mình xào là nó ngon. Dạ, nó sẽ thơm hơn. Đúng rồi. Mà nó lâu hơn lắm. Dạ. Mình chửi mình xào. Dạ. Ăn. Mình bán không hết mình để qua ngày hôm sau vẫn được tại vì mình đã xào chín rồi đúng không ạ? Dạ. Chín toàn bộ. Thường thì mình bán ở đây mình có nghỉ ngày nghỉ nào không ạ? Hay là mình bán miết luôn? Tính ra mình bán miết luôn tại vì khi có công chuyện mình phải nghỉ. À. Thấy phải công chuyện. Thường ví dụ ngày rằm rồi mình cũng vẫn bán luôn bình thường. Dạ. Trừ khi có công chuyện thì mình dán bản mình báo nghỉ. Đúng rồi đó. Dạ. Cũng lo nằm chứng quá. Có chứ. Nhiều người ăn cũng mắc mắc. Dạ. Nhiều tính ra người ta nói là chủ giống như mình cho mướn nhà lấy lại thì bán. Ồ. Rồi lúc đó mình có giải thích cho khách không? Ví dụ như khách nói. Tao nói chị tin nó dùng dạng bây giờ tao thử nó được người ta ăn vịt cũng là ăn thôi. Nhưng mà vị vẫn như cũ mà. Vẫn ngon bình thường, nhiều người ta nói ngon hơn nữa. Vậy đó. Vậy là mình có thêm thắt gì vô không mà khách khen ngon hơn nè? Hồi xưa mình không bán ở đây, mình cũng đi bán chỗ khác nữa với bộ. À, có nghĩa là trước đây mình có bán chỗ khác nữa. Như điều mình bán cũng cũng đắt bình thường. Rồi ra đây mình nhảy ở đây thôi. Rồi thế mà tụi nó đi mình lại nhảy ở đây, bên kia cũng bán cũng bình thường cũng còn bán. Dạ, có nghĩa là vẫn có hai chỗ luôn. Đây họ mất cái. Cái tô đó là tô gì ạ? Bánh canh này. Bánh canh cái đó bao nhiêu một tô ạ? 20 ngàn. 20 hả? Có hoành thánh, có chả ha, có thịt nạc. Nói chung là có đủ giá hết. Đủ giá hết. Ăn cái này bán cho chị này ăn. Dạ. Nhưng mà tô 20 vậy là cũng ngon rồi, chất lượng mà. À. Tôi nới không? Vậy là chắc cô này ở gần đây. Cô ở gần đây. Cái gì người ta ăn tiệm 50 ngát thôi ngát rồi. Dạ đúng rồi. Giá nào cũng có bán hết. Giá nào cũng bán. Đến công nghiệp dạ. Ở đây cô Liễu để sẵn luôn. Sáng là có cái bảng luôn ha. Sáng 9 giờ là có bán rồi. Để sẵn. À, cả nhà thấy không? Nè, sáng là 9 giờ là có. Cái chỗ cũ mà người mới. Đứng cả ngày vậy luôn hả cô Liễu? Cả ngày. Rồi mình không thay ca luôn, tại mình bán cả ngày mình đứng vậy sao mình đứng nổi.
Tại mình cũng quen hay gì á. Dạ. Tại trong kia người bán cũng quen luôn rồi. Dạ. Cái mới là bán đâu này, bán không chịu nổi này đâu. Dạ. Coi như là 3 người phụ và 1 người đứng chính. Đúng rồi. Bây giờ là tầm chiều rồi nè cả nhà, cũng khoảng hơn 6 giờ mấy rồi, và Trinh thấy là bắt đầu khách bắt đầu đông dần nha. Còn như là mấy bàn là đầy đủ hết rồi đó, chỉ có bên đường còn trống 2 bàn thôi. Một vàng. Ba chị mình, tôi lại cho cạnh đồ tiếu á. Dạ. Đó, đồ chua nữa nha. Rồi, đồ chua nữa. Mấy cô Liễu hỏi tiếp quản lại nhưng mà cũng quen rất nhiều. Quen mặt. Của quán của cô. Dạ, quán tên nó chạy ra đây. Cái quán chỗ cũ á, cô Liễu là nó ở gần đây không cô? Không, ở trong sảnh không. Phải nói ở sảnh không. Dạ. Bên này thì được cái mặt bằng rất rộng đúng không? Với lại chỗ quay. Hai căn luôn hả ta? 2 căn đúng rồi, mình thuê 2 căn. À, đây một căn chính là để nấu nè, còn một căn phía bên kia là Chưa, để một khách căn. ngồi, hình như có ở trong nhà luôn không phải á? Trong nhà luôn. Ồ, hồi nãy con tưởng là ngồi ở ngoài không à? Không, trong nhà luôn, muốn nguyên căn. Nhà luôn nha cả nhà. Xong rồi con kê 240.000 con. Bao nhiêu phần mà 240.000 cô? Mua về nè cả nhà. 4 phần 240.000 thì cái sạch bố. Hủ tiếu thường phải không? Hủ tiếu hấp phải không? Bóc đâu hủ tiếu? Tiếu sườn. Được thôi vô ngồi. Cái đồ bận rồi. Rồi đây hủ tiếu hấp chậm á, có 260. Có khô mực luôn này đấy. Đó, bán ăn sườn khô mực. À, sườn với lại khô mực. Khô mực là trong cái nước lèo mình vớt ra. Dạ. Với lại một cục sườn. Thì giá là 30.000. Nhưng mà đúng nhưng mà cái hủ cô thập cẩm là thập cẩm gì vậy cô? Hủ tiếu hấp chậm á là đủ. Đầy đủ á. Đủ món á. cái đó là mình đang làm hủ tiếu thập cẩm hả? Đúng rồi, đúng rồi. Tô đó thì giá bao nhiêu cô Liễu? Với hấp chậm hết luôn là 60.000. Dạ. Là coi như được 2 cục hoành thánh luôn ha. Thầy ở đầy đủ hết luôn. Nếu không đầy đủ là 50.000. Dạ. Vậy đó, nó đầy đủ hết. Tô hấp chậm nó ngon hơn. Dạ. 10.000. Thêm có 10.000 mà ngon. Cái nhiều người ta không biết nó mắc nó có những ra Dạ. đầy đủ nó toàn bộ. Cái sợi hủ tiếu ở đây con thấy khá là trong, dẻo. Dạ. Phải hủ tiếu Mỹ Tho mình đúng không cô? Mỹ Tho đó. Dạ. Hủ tiếu Mỹ Tho của mình là có tiếng mà. 60.000 hay cái mà ngon. Ồ, có tôm khô luôn cả nhà. Chất lượng ghê không? Coi như là rau là sẵn luôn trong cái tô rồi. Rồi ví dụ khách thích ăn rau trụng thì mình xin thêm được luôn. Đúng rồi. Dạ. Ở trong nhà. Có củ cải chua nữa hả? Cái chua ngon lắm á. Nè, cái này là ăn kèm với lại hủ tiếu. Đây cả nhà, đây là cái chén nước mắm, nước tương hả? Nước chấm của hủ tiếu Nam Vang, đúng không cô? Là sẽ có củ cải chua nha. Ăn khô rất là ngon, bỏ giờ rất là ngon. Cái cải chua này mình tự làm ở nhà luôn hả? Nhà Dạ. đâu ai bán cái này. Con nhớ ở dưới đầu Gò Công, rồi hủ tiếu gà là sẽ có cái này. À, mình biến tấu thêm một xíu để cho nó lạ ha. Ăn nó không đụng á. Dạ đúng rồi, ăn kèm nó ngon lắm. Cái này còn không đâu. Ăn một cái khô này rất là ngon á. Cô là người Mỹ Tho luôn. Gốc ở đây luôn. Con cũng ở đây luôn. Nhưng mà con ở dưới có cây chợ gạo nè. Lấy tiền chứ, bưng lấy tiền chứ. 30 hả? Đúng rồi. Bưng lấy tiền nên nó chúng nó đi, sao biết ai lấy tiền. Thà mất cái tô chứ không để mất tiền công sức nấu. Thấy đâu, không gõ Ở gà. đây là sát cái chợ gì nhỉ? Chợ Thạnh Mỹ hay sao? Rồi. Cô chợ Thạnh Mỹ đúng không? Ở đây là chợ Thành Trị. Chợ Thành Trị. À, Thạnh Trị. là chạy thẳng xuống đây là chợ. Đúng rồi, này dừa giá cây. Hồi xưa là chợ Thành Trị nè. Dạ. Bây giờ dừa giá cây Thành Trị giờ quẹo lên trên. Đây nhưng không có rành được. Cô bán mấy cái món này là từ năm nào rồi? Năm mình lúc còn nếu là bán một xíu đây biết mà nhỏ lâu lắm rồi. Là theo nghề từ nhỏ rồi. Nghề của gia đình hay là mình tự?
rồi cái má ba cha mẹ Cha mẹ đi làm. ra đây mới nhảy ra bán đó chứ tới sao. Nhưng mà Nhưng cái quán cuốn của cô là hủ tiếu bí tho hay là hủ tiếu sa tế? Tiếu Mỹ Tho sa tế luôn, Là có đủ luôn, giống có như đầy đủ hết toàn bộ gì luôn á. Hèn gì qua đây làm cái chân chua luôn ha. Hồi xưa là nhỏ cũ nó bán mực tôm, mình qua đây bán mực tôm, mà đó là bán trong kia bán mực tôm chứ đều không bán sa tế. Nghĩ đây tại chủ yếu đây là bán sa tế, cái nấu sa tế này hàng vô ở đây trụ sa tế mà. dạ, nhưng mà cái hủ tiếu sa tế đó thì mình bắt nguồn từ đâu ta? Phải của người Việt mình không hay là của Không biết nữa, nó có sẵn mình nấu bán mà mình không biết nó của đâu không biết. nghe cũng lạ lạ, thường thường giống như mình ở đây thì hay có gọi là hủ tiếu Mỹ Tho kiểu vậy. Hủ tiếu Mà Nam tính Vang, ra Mỹ sa Tho. tế ở đây là nấu ở Mỹ Tho nấu ngon nhất, kiểu nào qua trên Mỹ Tho hết. Dạ, Ở thành phố rồi xuống đây nó ăn nó không đâu ngon. dạ, ăn quen cái vị. Nói chung mấy khách cũ của cái cô cũ á, thì tới gặp cô thì họ có bất ngờ. Có nhiều người ta ăn thử, nhiều người ta ăn nói người ta ăn nó ngon hơn người cũ cũ, nhiều người nó không bằng người cũ, nhiều bởi vì nó khác nhau hay sao. Dạ, Cũng tùy ha, tùy cũng khẩu tùy. vị của mỗi người. Từ từ mình sẽ có khách riêng thôi. Mà giờ cũng quen rồi. Đúng ngay Tính giờ ra bán là nói nghiệp là nửa năm hả cô? đúng rồi đó, mình Nửa cũng năm được là khách, cũng dạ cũng được khách rồi. nhưng mà bán được chứ mà không ngon thì đâu được khách. Đó con thấy cô bày quá trời đồ vậy là Ê hề đồ ăn là thấy thèm rồi. ê dữ lắm. Đi ngang mà thấy ê hề là muốn tấp vô rồi. Đúng rồi. Bây giờ sao ăn một tô 80 đi. Dạ. Một tô 80 đi con quay. Một tô sa tế đặc biệt 80. Đây là tô hủ tiếu sa tế đặc biệt 80.000 nha cả nhà. Sẽ có đầy đủ luôn nha. Vừa có hải sản nè, thịt tái nè, Có tiền ra. rồi có cả mực mực và có sa tế, rồi có có mồng nữa hả? Chèn đất ơi, À, chèn đất ơi là quá trời luôn. Dạ, Ở nhà ngồi đâu? Đó. chắc con ngồi bên đường đi cho nó thoáng mát. Ăn thử đi. Rồi bên đây, bên kia mới Lấy không? chén múc thêm ra là Để cho em mượn cái chén đi. Dạ được rồi. đi ra thử. Dạ, Đó. Chứ ăn không hết bỏ ổ. nhiều quá chừng Rồi ha. chén tương luôn rồi sao? Một tô. Dạ, vậy một xíu cho con một xíu cái đó nữa. Đây là một cái tô hủ tiếu đặc biệt. Thì Trinh thấy á, là có rất là nhiều mọc nè, 4-5 cục mọc luôn. Rồi có trứng cút nữa. Hải sản thì sẽ có mực nè. Em mà miếng mực dày ra ha. viên mộc nha. À. Một cục mộc. Viên mọc. Xin lỗi anh phổ xá nha. Rồi một con tôm khá là to. Và có thêm cái bò gân nè cả nhà ha. Rất là mềm luôn, cảm giác nó mềm lắm luôn. Đậu phộng, rồi rau mùi ha. Đây, thịt tái nữa nè, chất lượng quá. Thịt tái lên. Đây, thịt tái nè ha. Nhiều không? Nhiều nha, 4-5 miếng lần á, nãy thấy là nhiều á. Nằm bên đây nè. Rồi, ok, Rồi, được rồi tạm ổn ha. Rồi bây giờ cái này là cải chua. Cô nói là sẽ bỏ vô trong cái chén chấm này nè, ăn sẽ rất là ngon. Trinh sẽ bỏ vô một ít nha. Ôi da, bị rớt rồi cả nhà. Chén chấm là tương. Đúng rồi, tương cô sẽ làm trên Tương cô pha rồi. pha rồi và cô nấu lên á, nên nó sẽ rất là đặc biệt. Nãy cô nói là cái tương của cô ăn là sẽ rất là ghiền. Đây, thêm không anh? Cho cái mùi của cái cải chua ha, nó À. hơi Kiểu men á, chua, không? men chua, Rồi, kích thích vị giác cả nhà. rồi bây giờ xin mời rồi cả nhà ha. Rồi em ăn vô cái tô lớn đi. Mình sẽ lấy một ít ra nha cả nhà. Ê sao mà Cái hương vị thôi. Chinh múc cho anh luôn đi cho nó đẹp. rồi bây giờ Trinh sẽ múc cho anh phố xá nha. Anh ăn hủ tiếu nhiều nha. Chà, Tối về còn ăn gà luộc nha em. cho nên phải ăn cho hết tô, nãy Cho cô một sợ. miếng cái sốt. Rồi để em cho từ từ ha.
Anh ăn mực đi. Sền sệt ha, nó Rất là không có kẹo nha. cái ha. À. Cô nói là giống như bò kho nhưng mà cái vị nó sẽ khác cho nên là Trinh cũng tò mò. Rồi gân đi. Luôn. Gân nè cả nhà. Đây, được, cho anh. được rồi. Rồi, anh ăn trứng cút không? Em cho anh một viên nè. Ồ. Thật ra là tới 2 miếng mực luôn cả nhà, đây miếng nữa nè. Cho miếng bò tái nữa đi. Ok, Cho nó đủ luôn. vị. Rồi, hơi bị nhiều. Ngon nha, À. nhìn là thấy ngon mắt rồi nha. Rồi, đầu tiên là Trinh sẽ ăn cái phần sa tế nước sốt. Mời cả nhà cùng ăn với Trinh nha. Ngon anh hả? Cái hủ tiếu nó thấm đẫm cái Rồi. nước sa tế luôn. Cái sa tế á, ngon lắm luôn á. Cay cay the the mà nhai vô cái phần đậu phộng á nó giòn giòn béo béo đã lắm cả nhà. Nè cái sợi hủ tiếu nè. Cô nói là sợi hủ tiếu Mỹ Tho thì thường đó giờ sợi hủ tiếu Mỹ Tho cũng rất là ngon nha. Khá là nổi tiếng. Cái vị sa tế nó vừa, nó không quá gắt. Nó không bị nồng cái mùi ớt á. Ngon quá Thật sự trời. là cô làm nó sẽ nhạt vị hơn cái chủ cũ làm. À cái này đậm đà hơn sao? Cái này là nhạt hơn. Chủ cũ nó hơi gắt. Anh Phố Xá là quay trở lại, còn Trinh là khách mới. Cho nên là trước đây Trinh cũng chưa có ăn thử. Anh Phố Xá thì anh ăn 1 lần 2 lần rồi cho nên anh biết cái vị lúc trước. Đây, nhưng mà cái vị này Trinh thấy ăn là ok đó cả nhà. Với ngày xưa là cảm giác nó hơi nhiều dầu mỡ. Đây là rau ăn kèm. Cái này nó vừa. Rau ăn kèm sẽ có dưa leo nè. Dưa leo cho rất là nhiều dưa leo bào mỏng ha. Còn cái này là chuối chát nữa nha cả nhà. Và có khế chua nữa. Ôi anh ơi ăn kèm rau vô nè, cho nó có đủ vị. Thấy ăn vô lá quế nữa nè anh, cho nó đủ vị. Món này còn ăn với chuối chát đó. Nè có khế nè nha cả nhà. Đây Trinh ăn thử nha. Rồi Trinh sẽ ăn một miếng thịt tái khế chua chua kèm với cái vị sa tế nữa. Nó lạ lạ, nó mới ra được cái món hủ tiếu sa tế. Cô nói hồi nãy là nhờ dưa leo với lại chuối chát với lại khế nó mới ra được cái đặc trưng. Nó sẽ khác bò kho cả nhà. Này chấm khi nào? Thì mình ăn mấy cái nguyên liệu này mình chấm nè. Nè cái này là thịt tái nha. Đó. Nói chung là tô đặc biệt 80k thì nó sẽ có đầy đủ hết. Bây giờ Trinh sẽ chấm cái dạ. Đây thịt tái. Mềm ngọt tươi. Ăn cái củ cải. Cả nhà ơi, ăn cái này là mình phải giữ bình tĩnh nhé, không là bị sặc như Trinh á. Hồi nãy Trinh bị sặc á. Thật ra sa tế nó không có cay đâu, nhưng mà nó dễ có cái kiểu là có ớt á, thì dễ bị sặc lắm. Bây giờ Trinh sẽ ăn tới cái phần hải sản nha. Đây con tôm. Tôm này là nãy cô Liễu là ăn tới đâu là lột tới đó, cho nên là tôm nó sẽ không bị khô nha. Miếng gân nó siêu mềm luôn. Anh ơi, anh ăn tôm nữa không? Đây tới 2 con lận. Không ăn gì để em cho bé quay phim vậy em. Ngon không? Dạ quá ngon luôn. Tôm dai dẻo ngọt thịt đấm luôn. Em ăn cái gân đi. Vậy hả? Gọi là siêu mềm xuất sắc luôn á. Ôi mà hải sản ngon thiệt anh à. Nó trôi tuột vô trong ngon quá. Ê thật sự nha, cái củ cải đây ngon lắm nha, không bị nồng cái mùi củ cải luôn á, nhưng mà ăn vô nó kìm là cái độ ấy ha. Giòn. Kích thích vị giác. Đúng rồi. Theo kiểu chua ngọt nha cả nhà, thiên về độ ngọt. Nói chung miền Tây thì ăn hơi ngọt ngọt xíu nhưng mà ngon. Rồi bây giờ sẽ ăn tới cái cục gân nè. Hủ tiếu sa tế thì chắc chắn là cái gân này là phải chất lượng rồi đó. Để thử nha. Dẻo mềm, tan chảy trong miệng luôn. Thôi không ngon. Trôi tuột luôn đó. Trôi tuột luôn thiệt mà. Rồi anh ăn thịt không? Em cho anh cục nữa nè. Đây cái này là thịt mềm nha cả nhà. Này nặng mềm. Ngon quá, phải nói là rất là ngon luôn á. Thịt nè, này cả nhà thấy không, ninh rất là lâu cho nên là cái thịt của nó sẽ rất là mềm nha. Đây là thịt mềm. Thơm nó bùi quá ha. Cả nhà thấy không, không cần phải đưa vô miệng luôn, Trinh chỉ dùng đũa là hiểu nó mềm cỡ nào rồi. Cái này là mất thời gian ninh lắm nha cả nhà, ninh cái phần thịt này.
Rồi bây giờ Trinh sẽ ăn tới phần mọc, viên mọc. Viên mọc rất là chắc luôn á. Anh ăn mọc chưa? Đây hả? Chắc lắm luôn á. Ngọt, chắc. Dù bỏ trong nước nha, nhưng mà nó vẫn ngọt. Chắc do cái phần nước lèo nó đã ngọt, nó ngấm vô cái viên mọc. Dạ rồi, con cảm ơn cô. Dạ. Rồi bây giờ Trinh sẽ ăn tới phần hải sản này nha. Nãy Trinh ăn tôm rồi, giờ Trinh sẽ ăn mực. Miếng mực á, nhìn cũng khá là dày. Được 2 viên trứng cút luôn. Nhưng mà cho anh Phố Xá 1 viên rồi. Đây, mọc đúng không? Mọc ngọt, ngon. Sần sật. Đúng là mực dày thịt. Ngon. Nói chung ổn nha. Cái như anh Nhân còn thấy là ở đây bữa nay cái vị nó vừa phải hơn ngày xưa. Mọi người sẽ ăn So với Trinh thì Trinh thấy cái tô hủ tiếu này là thứ nhất 80.000 thì rất là chất lượng, rất là nhiều luôn á. Nhiều từ bánh hủ tiếu cho đến nhiều cả những cái topping bên trong. Tôm là tới 2 con, mực là tới 2-3 miếng luôn, mọc thì 3-4 viên luôn. Còn thịt nạm nè, rồi thịt tái nè, rồi gân nè, rồi cả trứng cút nữa. Nói chung là rất là nhiều luôn nha. Tô rất là nhiều luôn cả nhà. Đó. Mà nêm cái vị rất là ngon nha. Cái vị rất là vừa ăn luôn á. Anh Phố Xá đang hết tô là biết ngon hay không. Thì Trinh thấy á, với cái giá mà 80.000 này á, thì xứng đáng nha cả nhà. Thứ nhất là nhiều và nước nêm cũng rất là vừa ăn luôn ha. Nếu tiện đường thì mình có thể ghé ngang qua để mình ủng hộ cô Liễu nha. Bây giờ đổi tên là cô Liễu rồi đúng không anh? Đó. Cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip của Trinh luôn nha. Còn bây giờ thì chắc là Trinh xin chào và hẹn gặp lại trong những cái video clip sau nha cả nhà.